hơi nữa để tiếp ly hơi thấp, dặn lên thôi, dặn ngược lên thôi, nằm đây này. ngay là cái bọng Để xuống xoay ngược lên thôi, biến ngược lên. Mà muốn đắp dài thêm tí nữa, biến ngược lên thôi. Ok. Biến này. lấy cái bút đánh cái dấu, không đặt trên mấy đá thôi, đặt đủ đá rồi xong